chào mừng các bạn quay trở lại với chuyên mục tập hát TZ bằng tiếng Việt. Các video này nhằm mục đích giúp các bạn và nhóm của mình có thể tập các bài hát TZ một cách dễ dàng hơn. Hôm nay chúng ta sẽ tập bài hát Tu Bala Praseño, tiếng gốc là tiếng Tây Ban Nha, lời Việt với tựa đề Lời Thiên Chúa Phán. Lời của bài hát này được viết dựa trên ý thơ của Miguel de Unamuno, một triết gia và nhà thơ nổi tiếng người Tây Ban Nha. Đối với ông, nghệ thuật thơ ca là một cách để thể hiện những vấn đề về tâm linh. Các chủ đề trong thơ của ông cũng giống như trong các tiểu thuyết khác của ông, đó là nỗi thống khổ về tâm linh, nỗi khổ đau về sự im lặng của Thiên Chúa, về thời gian và cái chết. Unamuno đã tóm lại điều ông xác tín như sau: tôn giáo của tôi là tìm kiếm sự thật trong cuộc sống và cho cuộc sống trong sự thật, ngay cả khi biết rằng tôi không thể tìm thấy chúng khi tôi đang sống. Bài hát Tu Bala Praseño được cộng đoàn TZ phổ nhạc và giới thiệu lần đầu tiên trong cuộc gặp mặt tại châu Âu được tổ chức tại Madrid vào tháng 12 năm 2018. Và sau đây chúng ta sẽ cùng tập hát nhé. Mình sẽ tập cho các bạn giọng soprano, phần giai điệu. Đây là phần giai điệu mà tất cả mọi người đều có thể hát được. Lời Thiên Chúa phán mãi mãi không xóa mờ. Lời Ngài thương ban mang sức sống cho cuộc đời này. Và sức sống ấy lấy Chúa không chỉ cuộc sống này, nhưng sẽ mang lại hoài một cuộc đời mới đến nhân loại. Lời Thiên Chúa phán mãi mãi không xóa mờ. Lời Ngài thương ban mang sức sống cho cuộc đời này. Và sức sống ấy lấy Chúa không chỉ cuộc sống này, nhưng sẽ mang lại hoài một cuộc đời mới đến nhân loại. Lời Thiên Chúa phán tập hát bài Anto. Lời Thiên Chúa phán mãi mãi không xóa mờ. Lời Ngài thương ban mang sức sống cho cuộc đời này. Và sức sống ấy lấy Chúa không chỉ cuộc sống này, nhưng sẽ mang lại hoài một cuộc đời mới đến nhân loại. Lời Thiên Chúa phán mãi mãi không xóa mờ. Lời Ngài thương ban mang sức sống cho cuộc đời này. Và sức sống ấy lấy Chúa không chỉ cuộc sống này, nhưng sẽ mang lại hoài một cuộc đời mới đến nhân loại. Lưu ý ở dòng nhạc thứ hai: và sức sống ấy lạy Chúa không chỉ cuộc sống này. Và sức sống ấy lạy Chúa không chỉ cuộc sống này. Lạy Chúa không chỉ cuộc sống này. La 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 fa fa son de. Sau đây là bài tenor. Lời Thiên Chúa phán mãi mãi không xóa mờ. Lời Ngài thương ban mang sức sống cho cuộc đời này. Và sức sống ấy lấy Chúa không chỉ cuộc sống này, nhưng sẽ mang lại hoài một cuộc đời mới đến nhân loại. Lời Thiên Chúa phán mãi mãi không xóa mờ. Lời Ngài thương ban mang sức sống cho cuộc đời này. Và sức sống ấy lấy Chúa không chỉ cuộc sống này, nhưng sẽ mang lại hoài một cuộc đời mới đến nhân loại. Xin chào, sau đây là bài bass. Lời Thiên Chúa phán mãi mãi không xóa mờ. Lời Ngài thương ban mang sức sống cho cuộc đời này. Và sức sống ấy lấy Chúa không chỉ cuộc sống này, nhưng sẽ mang lại hoài một cuộc đời mới đến nhân loại. Lời Thiên Chúa phán mãi mãi không xóa mờ. Lời Ngài thương ban mang sức sống cho cuộc đời này. Và sức sống ấy lấy Chúa không chỉ cuộc sống này, nhưng sẽ mang lại hoài một cuộc đời mới đến nhân loại. Và sau đây chúng ta sẽ cùng nghe các bè hòa lại với nhau nhé.
Thiên Chúa phán mãi mãi không xóa mờ. Lời Ngài thương ban ban sức sống cho cuộc đời này. Ban sức sống ấy nay Chúa không chỉ cuộc sống này, nhưng sẽ mang lại ngoài một cuộc đời mới đến nhân loại. Lời Thiên Chúa phán mãi mãi không xóa mờ. Lời Ngài thương ban ban sức sống cho cuộc đời này. Ban sức sống ấy nay Chúa không chỉ cuộc sống này. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.